Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quanket News. Chúc các bạn một ngày cuối tuần thật nhiều niềm vui. Cùng mình bắt đầu với nội dung của số phát sóng ngày hôm nay nhé. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, Quanket Việt Nam xin gửi đến các bạn một tin tức khuyến mãi đặc biệt dành cho mảng cơ khí chế tạo và sản xuất. Đó là chương trình khuyến mãi với tên gọi Welcome Back Program We Are Stronger Together, nhằm hỗ trợ của doanh nghiệp triển khai giải pháp cam với chi phí đầu tư hợp lý nhất. Autodesk và Quanket xin giới thiệu đến người dùng chương trình khuyến mãi áp dụng đến ngày 6 tháng 1 năm 2022 như sau. Chương trình khuyến mãi thứ nhất, giảm 25% chi phí phần mềm PowerShell khi triển khai cùng phần mềm PowerMill, sở hữu quy trình đồng bộ và hoàn thiện ứng dụng trong lập trình gia công. Quanket xin lưu ý với các bạn rằng chương trình giảm 25% này chỉ áp dụng khi triển khai đồng thời cả hai phần mềm cùng một lúc và chỉ giảm giá cho phần mềm PowerShell. Song song với chương trình khuyến mãi thứ nhất, Autodesk còn áp dụng một chương trình khuyến mãi thứ hai nhằm hỗ trợ khách hàng không kịp triển khai gia hạn trong giai đoạn giãn cách, ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19, đồng thời hỗ trợ người dùng cập nhật phiên bản mới cùng tính năng tối ưu, đáp ứng nhu cầu công việc với chi phí tiết kiệm nhất, với nội dung cụ thể như sau. Giảm 7% đối với chi phí triển khai bản quyền 1 năm và giảm 10% chi phí triển khai bản quyền 3 năm khi khách hàng trang bị các phần mềm PowerMill, PowerShell, PowerInspect và FeatureCam. Đối tượng áp dụng của chương trình là khách hàng đang sở hữu bản quyền vĩnh viễn, đã hết hạn nâng cấp hàng năm, và khách hàng có bản quyền thuê bao đã hết hạn trong khoảng thời gian tháng 2 2021 đến tháng 7 2021. Thông tin chi tiết về chương trình khuyến mãi này, bạn có thể tham khảo thông tin cụ thể trong đường dẫn được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Quanket Việt Nam là đối tác ủy quyền duy nhất có trung tâm đào tạo ủy quyền của Autodesk tại Việt Nam, cung cấp các khóa học đào tạo từ cơ bản đến nâng cao dựa trên giáo trình chính hãng. Nhận thấy nhu cầu học phần mềm thiết kế ngày càng phổ biến, trung tâm đào tạo ủy quyền Autodesk ATC đã và đang triển khai đến người dùng nhiều chương trình khuyến mãi hấp dẫn. Và tại thời điểm này, để hỗ trợ các học viên có thể tiếp cận các khóa học của phần mềm Inventor Professional cũng như các module trong Inventor Professional, Autodesk ATC triển khai chương trình khuyến mãi khi đăng ký combo 3 khóa học Inventor Professional Fundamental, Inventor Professional Systematic và Inventor Professional Surface and Preform. Khi đăng ký với combo này, bạn sẽ được ưu đãi giảm 10% cho từng khóa Systematic và Surface and Freedom. Đối với các bạn thuộc đối tượng là sinh viên, các bạn sẽ được một mức giá hỗ trợ ưu đãi hơn nữa từ trung tâm đào tạo ủy quyền Autodesk ATC. Tất cả chi phí của khóa học đã bao gồm lệ phí thi chứng chỉ Autodesk quốc tế. Để biết thêm thông tin chi tiết về các khóa học, vui lòng bấm vào đường link ở phần mô tả hoặc liên hệ với chúng tôi để có thể được tư vấn và hỗ trợ đăng ký khóa học này nhé. Dynamic Lock hay còn gọi là lock động là tính năng rất hay của phần mềm AutoCAD. Nói một cách đơn giản hơn, với Dynamic Lock, bạn có thể tạo ra được các đối tượng lock có thể thay đổi về kích thước, cách hiển thị hoặc hướng của các đối tượng để phù hợp cho từng nhu cầu bản vẽ khác nhau. Ứng dụng Dynamic Lock sẽ giúp bạn có thể tiết kiệm được thời gian hơn, dễ dàng tùy chuyển đối tượng lock trong quá trình làm việc của mình, để có thể giúp người dùng AutoCAD hiểu rõ hơn cũng như cách để tạo và sử dụng một Dynamic Lock trong bản vẽ. Vào lúc 9 giờ ngày 27 tháng 11 2021, Quanket Việt Nam sẽ tổ chức một buổi webinar với chủ đề Tạo và sử dụng Dynamic Lock với AutoCAD. Các bạn có thể xem nội dung của webinar hoặc đăng ký tham gia ở đường link được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Autodesk Build là một phần mềm thuộc nền tảng Autodesk Construction Cloud của Autodesk.
Với số phát sóng lần này, OneGate xin nhấn mạnh đến các bạn về chức năng Quality Management, hay còn gọi là chức năng quản lý chất lượng trong Autodesk Build nhé. Khi quản lý dự án xây dựng, chất lượng có thể được xem là yếu tố ưu tiên hàng đầu của bất kỳ dự án nhất định nào. Lập kế hoạch cẩn thận là bước đầu tiên để giảm thiểu sai sót và giảm thiểu vấn đề làm lại tại dự án. Người dùng có thể bắt đầu bằng cách tạo ra khuôn mẫu cho dự án và có thể tiêu chuẩn hóa việc đặt tên theo template theo tiêu chuẩn ISO 19650. Form và issue là xương sống của một quá trình chất lượng được tiêu chuẩn hóa. Người dùng có thể lập danh sách kiểm tra từ máy tính hoặc thiết bị di động vào Autodesk Build. Các thành viên trong dự án có thể đính kèm tài liệu, bản vẽ hoặc hình ảnh để tạo ra issue cho các vấn đề liên quan. Lịch sử và nhật ký cập nhật cũng sẽ được hiển thị chi tiết và đầy đủ. Khi tạo issue, người dùng có thể tùy chỉnh category, type. Các nhóm làm việc có thể tận dụng mô hình 2D và 3D để định vị chính xác mô hình issue trên nó, giúp người dùng liên quan tìm ra nhanh hơn và giải quyết vấn đề nhanh hơn. Đồng thời, việc chuyển đổi từ issue sang RFI sẽ được thao tác một cách nhanh chóng, đảm bảo tính minh bạch giữa các nhóm. Quản lý chất lượng không dừng lại ở việc bàn giao. Tất cả các thiết bị tài sản được lắp đặt tại công trường sẽ được update liên tục và bảo trì thường xuyên. Thông qua tab Access, người dùng có thể dễ dàng theo dõi và quản lý thiết bị của vòng đời dự án một cách chặt chẽ. Chức năng quản lý chất lượng giúp việc theo dõi tất cả các vấn đề ở một nơi và giải quyết chúng sớm hơn, nhằm giúp giảm chi phí làm lại và giữ cho các dự án đi đúng tiến độ. Bạn có thể tham khảo thông tin về Autodesk Build theo link đính kèm bên dưới phần mô tả hoặc liên hệ với OneGate để chúng tôi có thể tư vấn cụ thể đến bạn nhé. Làm việc cộng tác kết nối là chủ đề mà các công ty luôn trăn trở và tìm các giải pháp tối ưu nhất. Hiểu được nhu cầu của khách hàng, Autodesk đã nghiên cứu và phát triển rất nhiều giải pháp để hỗ trợ cho các doanh nghiệp. Trước đây, OneGate đã giới thiệu đến các bạn một công cụ là Autodesk Viewer hoàn toàn miễn phí. Ở số phát sóng lần này, mình sẽ giới thiệu đến các bạn thêm một giải pháp miễn phí khác, đó chính là Autodesk Vaulting Client. Nếu công ty của các bạn đã triển khai giải pháp Professional, việc sử dụng Vaulting Client làm điều hết sức tiện ích cho những phòng ban có nhu cầu ở mức kiểm tra, xem xét, đọc dữ liệu, không cần thiết dùng tới phần mềm thiết kế, nhưng vẫn luôn theo dõi được các dữ liệu một cách đồng bộ nhất. Và đặc biệt không cần đến license, người dùng vẫn có thể truy cập vào dữ liệu tập trung của doanh nghiệp ở bất kỳ đâu trong cùng mạng LAN với Vaulting Client thông qua web browser. Tất nhiên, chức năng này sẽ giới hạn ở mức chỉ xem và đọc dữ liệu, không có quyền chỉnh sửa. Có thể thấy Autodesk Vaulting Client khá hữu ích đối với người dùng đúng không nào? Hãy liên hệ với OneGate Việt Nam để được tư vấn và hỗ trợ thiết lập tính năng này cho công ty của bạn nhé. Với chuyên mục câu chuyện thành công trong số phát sóng lần này, OneGate sẽ gửi đến các bạn một câu chuyện liên quan đến app Landrix Build trong Autodesk Build nhé. Daiwa House Industry là công ty đang phát triển một loạt các hoạt động kinh doanh xây dựng, không chỉ trong lĩnh vực xây dựng nhà ở cho các căn hộ nhỏ như trong quảng cáo truyền hình, mà còn cả nhà ở cho thuê, cơ sở thương mại và phân phối, chăm sóc y tế và cơ sở chăm sóc điều dưỡng. Chính vì sự đa dạng này, họ cần tìm một giải pháp để có thể đáp ứng được việc quản lý tiến độ trong suốt quá trình thi công. Autodesk là đơn vị mà Daiwa House Industry đã tin tưởng và duy trì quan hệ đối tác chiến lược. Họ đã được giới thiệu về Landrix với ông Ishi Yawa, tổng giám đốc chi nhánh Yokohama, người được chỉ định làm thành viên dự án. Đây được xem là một giải pháp để có thể thúc đẩy số hóa các công trường xây dựng. Ấn tượng của ông Ishi Yawa về Landrix dường như là một giải pháp rất hứa hẹn và sâu sắc. Ứng dụng được xây dựng trên điện thoại, kết nối với Autodesk Build giúp quản lý hiệu quả dữ liệu công trường mọi lúc, mọi nơi. Landrix cho phép kiểm tra địa điểm, lưu trữ các điều kiện của mỗi địa điểm, ngay lập tức chia sẻ và xem các thông tin cần thiết với tất cả các bên liên quan. Hơn nữa,
Nó cho phép gửi thông tin cần thiết đến người phụ trách cả và trong ngoài công ty một cách kịp thời. Ông Ishizawa ban đầu nghĩ đến việc sử dụng Landris để thực hiện kiểm tra hoàn công, được thực hiện trước khi các tòa nhà được bàn giao cho khách hàng. Tuy nhiên, khi tìm hiểu thêm về Landris, ông nhận ra rằng nó có thể không chỉ hữu ích trong việc kiểm tra chất lượng của các tòa nhà đã hoàn thiện, mà còn cho việc kiểm tra chất lượng tổng thể, bao gồm kiểm tra và ghi lại các điều kiện địa điểm thu được từ các công cụ kiểm tra và tuần tra an toàn. Khi nhập dữ liệu lần đầu bằng Landris, ông nhận ra rằng Landris sẽ giúp đưa ra quyết định tại chỗ và cải thiện hiệu quả công việc, đồng thời có thể giảm đáng kể thời gian và tiết kiệm lao động. Việc sử dụng Landris trong Autodesk Build có thể thấy là một khoản đầu tư trong tương lai. Vừa rồi là tất cả những thông tin có trong số phát sóng lần này. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo. Chào tạm biệt.